Máy hàng que Hồng Ký, máy hàng 200R, dòng sản phẩm của Z, đang hàng quay inox nha anh em. Đúng rồi. Chứ nó sẽ có tính độ bung á anh ơi, coi chừng nguy hiểm nha. Nó văng cái rỉ á, nó văng tự nhảy á. Đó, anh em nếu có nhu cầu quan tâm về cái dòng máy hàng của sản phẩm Hồng Ký thì đây là một sản phẩm giá rẻ cho anh em nha. Z dòng 200R, đang hàng quay inox nha anh em. Cái này mua về để hàng cổ bô xe máy á. Cái này á, mình chấm này nấu cháu đua biết chấm xong á anh gõ cho nó bung ra, gõ một cái chấm lại vòng nữa. Dạ. Cái nó gõ mà để hay là nó không bu cái